One, two, three. Xin chào các bạn. Lại là chúng mình cặp đôi汉Bảo đây. Dạo này các bạn thế nào? Bọn mình thì vừa mới kết thúc chuyến đi hàng năm và đợt này chúng mình đã đi đến một nơi rất là khác luôn. Mùa đông năm nay, tụi mình được mời tham gia một sự kiện hoàn toàn mới. Lần đầu tiên trong đời đi đám cưới Ấn Độ. Trước đây chúng mình đã nghe khá là nhiều về đám cưới Ấn Độ rồi, qua phim ảnh, tin tức và cũng như là các bạn bè người Ấn. Thì nào là âm nhạc rộn ràng này, nhảy múa rất là nhiều và thường kéo dài khá là nhiều ngày. Nhưng mà nghe kể thôi với việc trực tiếp trải nghiệm thì đúng là hai chuyện hoàn toàn khác nhau. Em yêu ơi, em có muốn giới thiệu về cặp đôi không? Được thôi. Cô dâu là bạn cùng lớp MBA với mình, tên là Claire. Người mà em thích nhất trong chương trình MBA đó hả? Đúng rồi, Claire là một người rất là dễ thương, rất là biết quan tâm đến mọi người và cực kỳ tuyệt vời luôn. Thì cô ấy cưới Shaurya, một người bạn Ấn Độ của cô ấy. Hai người quen nhau khi mà còn học trường đại học ở Hồng Kông và hai người đã ở bên nhau 10 năm rồi. Một cặp đôi thật sự rất đáng yêu. Đám cưới được tổ chức tại Patna thuộc bang Bihar ở miền đông Ấn Độ. Một điều rất đặc biệt là ở bang này không được uống rượu. Khi tụi mình tìm kiếm địa điểm tổ chức Railway Officers Club thì tụi mình khá bất ngờ. Ủa, tổ chức đám cưới ở đây hả? Nhưng sau đó mới hiểu ra những khu phức hợp rộng và riêng tư như thế này lại rất phù hợp cho đám cưới Ấn Độ. Đám cưới kéo dài 3 ngày. Ngày thứ nhất là ngày mùng 4 tháng 12 thì là welcome dinner. Mùng 5 tháng 12 buổi sáng thì là lễ Mehendi. Mùng 5 tháng 12 buổi tối thì là lễ Sangeet. Và mùng 6 tháng 12 buổi sáng đến trưa thì là đám cưới chính. Điều này rất khác với Việt Nam hay Đài Loan, nơi mà đám cưới thường chỉ cuối cùng trong một bữa tiệc trưa hoặc tối, kéo dài vài tiếng thôi. Ngày đầu tiên tụi mình vừa đến Patna thì mẹ của chú rể đã tổ chức một buổi welcome dinner rất là chỉn chu. Buổi này dành riêng cho khách quốc tế, gia đình và bạn bè từ Đài Loan, Singapore và nhiều nước khác. Buổi này thậm chí còn không có trong lịch chính thức nên tụi mình nghĩ chắc sẽ đơn giản thôi. Nhưng mà không, chuẩn bị cực kỳ kỹ lưỡng. Tụi mình lúc đầu bước vào một lối đi được thắp đèn sáng trưng, có cả thảm đỏ. Ngay cổng vào tụi mình được chào đón bằng tilak, là một cái dấu truyền thống tượng trưng cho lời chúc phúc và sự chào mừng. Bên trong thì cô dâu chú rể và hai bên gia đình đã đứng sẵn để đón tụi mình. Gia đình hai bên chào hỏi nhau, trao quà và chính thức chào đón tất cả mọi người. Sau đó thì các tiết mục biểu diễn bắt đầu. Nối tiếp nhau luôn. Mỗi điệu nhảy đại diện cho một vùng khác nhau của Ấn Độ và mỗi điệu đều có một ý nghĩa riêng. Đầu tiên là Ganesh Vandana, điệu múa cầu nguyện thần Ganesha, xin phúc lành và loại bỏ chướng ngại trước khi bắt đầu hành trình mới. Kaubaliya từ Rajasthan, với cảm hứng từ cộng đồng người bắt rắn, thể hiện sự tự do, chuyển động và cuộc sống sa mạc. Odissi từ Odisha là một trong những điệu múa cổ điển lâu đời nhất, nhẹ nhàng và mang tính kể chuyện, đặc biệt là họ còn remix với Shape of You. Lavani từ Maharashtra là sôi động, giàu biểu cảm, thường dùng để kể những câu chuyện đời sống. Chaw từ Jharkhand, mạnh mẽ mang tính võ thuật, thường kể các câu chuyện sử thi. Kathak từ Uttar Pradesh, điệu múa kể chuyện với bước chân nhanh và xoay người liên tục. Cuối cùng, Bhangra từ Punjab là điệu múa cực kỳ vui và nhiều năng lượng. Ban đầu là điệu múa mừng mùa gặt. Dù không hiểu hết từng chi tiết, tụi mình vẫn cảm nhận được niềm vui và sự tự hào trong từng tiết mục. Sau đó, tụi mình ra ngoài ăn tối. Bữa ăn theo kiểu buffet, nhưng liên tục đi vòng quanh để đảm bảo dĩa của bạn lúc nào cũng đầy.
Yeah. Johnny and I were No, it's already 11 p.m. and everyone's like partying. Và mình phải nói điều này, mình cực kỳ thích uống trà sữa chai ở đây. Chai ở đây được uống trong một cái ly rất nhỏ và không hiểu sao ở Ấn Độ uống thấy ngon hơn hẳn. Đến cuối bữa, nhân viên đem ra một món trông như một tráng miệng tên là Pan. Đây là lần đầu tiên mình thử món này. Thân là lá trầu được quấy với hạt cao, gia vị và đôi khi là đậu ngọt. Khi ăn pan thì phải bỏ nguyên cục vào miệng và nhai từ từ. Lúc đầu mình không biết còn tưởng phải nuốt. Phải nói là hương vị cực kỳ nóng. Đúng rồi, vì người ta ăn pan để hỗ trợ tiêu hóa, làm thơm miệng mà. Tiếp theo là lễ Mehendi diễn ra từ 10 giờ 30 sáng đến 2 giờ 30 chiều. Mehendi là nghi lễ trước đám cưới, nơi cô dâu và các nữ thành viên trong gia đình vẽ henna. Nam nam giới cũng có thể tham gia. Nghi lễ này tượng trưng cho niềm vui, vẻ đẹp và may mắn và không khí rất thoải mái. Dress code của Mehendi là xanh lá và trắng. Các bạn nữ được khuyên mặc tay ngắn để dễ vẽ henna hơn. Amanda mặc một set anakali kurta màu xanh, còn mình mặc kurta vest xanh nhạt với áo sơ mi trắng và quần sóng. Tụi mình thấy hòa nhập ghê. Mehendi được tổ chức ở khu khách trong Railway Officers Club. Có bãi cỏ lớn, bàn ghế ăn trưa và khu ngay cho cô dâu chú rể. Không gian thì được trang trí tông trắng và vàng, và điều bất ngờ nhất là toàn bộ cái khu không gian to lớn này đều là bằng hoa tươi. Khi tụi mình tới thì trong nhà đang diễn ra một số nghi thức. Sau đó là màn chào sân của cô dâu chú rể. Hai người vừa nhảy vừa tiến đến sân khấu, xung quanh là gia đình và bạn bè. Chúng đang cực kỳ sung, nhịp màn, lớn và không thể không nhúng theo. Mọi người đều đứng dậy nhảy. Kể cả ông người tăng người xe lăn cũng đứng lên tham gia. Cô dâu chú rể tiếp tục nhảy đến khi lên đến chỗ ngai, và sau đó thì bắt đầu nghi thức tung hoa. Từng nhóm gia đình, bạn bè lên sân khấu giải hoa và chúc phúc cho cô dâu chú rể. Sau mỗi lượt là chúng lại nổi lên, mọi người lại nhảy tiếp, rất vui. Trong Mehendi có rất nhiều hoạt động cho khách tham gia, như là chọn đồ lưu niệm, vẽ mặt, vẽ henna, in túi và chơi game. Mehendi giống như một lễ hội ban ngày. Mình rất thích mấy trò chơi, đặc biệt là trò đoán tay cô dâu. Mình rất tay mà chú rể lại liền. Với mình thì riêng Mehendi thôi đã đủ là một đám cưới rồi. Có đủ nhạc, nhảy, đồ ăn, hoạt động và quà, rất rực rỡ và chỉnh chu. Sau khi nghỉ ngơi một chút ở khách sạn, tụi mình quay lại Railway Club cho hoạt động thứ hai trong ngày, Sangeet. Sangeet là đêm của âm nhạc và nhảy múa, nơi hai bên gia đình cùng biểu diễn trước ngày cưới chính. Với tụi mình đây chính là phiên bản party của đám cưới. Dress code của Sangeet là trang phục mặc đi Yen Party. Và đây là trang phục của tụi mình. Trước khi chương trình bắt đầu, trong sảnh có nhiều khu chụp hình, như là khung disco khoét mặt, hay là photo booth chụp và in ảnh liền. Sau khi ăn một vòng đồ ăn và uống nước xong, buổi tối bắt đầu với màn trình diễn của cô dâu chú rể. Trước chuyến đi thì Claire có nói với mình là hai người họ phải học rất nhiều động tác, và phải công nhận là bài nhảy được chuẩn bị rất là kỹ. Sau đó là màn trình diễn của gia đình, chú rể, bố mẹ, anh chị em, họ hàng, ai cũng có tiết mục riêng. Điều mình ấn tượng nhất là sự gắn kết của cả gia đình. Mình làm biết họ đã luyện tập cùng nhau và thật sự tận hưởng khoảnh khắc đó. Mà đặc biệt là màn của mấy bé gái, dễ thương xỉu luôn. Và sau khi mọi người cổ vũ, thực ra là ép nhiều lần thì cuối cùng cũng được thấy Lawrence breakdance. Thôi, mình qua phần tiếp theo nha. Sangeet vừa ồn ào, vừa sôi động, vừa cảm xúc mà cũng rất vui. Bài cuối cùng là ô hô hô hô, và ai cũng nhảy như điên luôn. Nó giống như một buổi tiệc không chỉ cho cô dâu chú rể,
mà cho gia đình, bạn bè rất vui và gắn kết mọi người với nhau. Và có một điều bất ngờ xảy ra, đó là giày mình gãy ngay lúc bắt đầu sang gít. Thật sự là thảm họa luôn. Không có keo dán chắc, may mà mình lấy được sợi vải trang trí ghế để buộc giày nên vẫn xài được. Cuối cùng thì cũng đã đến ngày cưới chính rồi. Tụi mình tập trung ở khu vườn y hệt chỗ Mehendi hôm trước. Dress code ngày này rất rõ ràng luôn. Các bạn nữ được yêu cầu mặc màu xanh da trời nhạt vì tụi mình sẽ đi cùng cô dâu lúc cô ấy bước vào. Với nam thì khuyến khích mặc tổ ấn, không thì mặc veste cũng được, miễn là trang trọng. Ở đó có người giúp mình đội mũ truyền thống và chỉnh đường chi tiết. Nhìn Lawrence đội cái mũ mới đi, đẹp trai ha. Lễ cưới bắt đầu bằng đoán rước chú rể. Chú rể người lên xe ngựa và gia đình bạn bè đi theo để tiến vào khu làm lễ. Và dĩ nhiên là cả đoàn phải nhảy trên đường đi. Sau 2 ngày luyện tập, tụi mình cũng biết nhảy sơ sơ rồi. Khi tới nơi thì gia đình nhà gái đứng đợi sẵn ở cổng, chào đón nhà trai bằng hoa và lời chúc. Sau đó tất cả khách mời đi vào khu vực làm lễ chính. Rất rộng và rất hoành tráng. Lúc này các bạn nữ tụi mình được gọi vào hậu trường để chuẩn bị, vì tụi mình sẽ đi cùng cô dâu lúc cô ấy bước vào. Và tụi mình tranh thủ chụp hình chút behind the scene, nhìn cũng fancy ghê. Đầu tiên là chú rể bước vào. Mấy bạn nữ tụi mình thì xếp hàng phía sau cùng mấy bé gái bên nhà chú rể. Tổng cộng có 4 bé gái và 6 đứa tụi mình. Mỗi người cầm một cây trang trí hoa và đi vào trước. Thật sự là rất là vinh dự. Sau đó cô dâu bước vào rất chậm trên một bàn tình ca. Bước này gọi là Kenya Agaman. Cả không gian yên lặng, ai cũng nhìn theo. Mà Claire nói là cũng không thể đi nhanh được vì cái váy nặng hơn 10 kg luôn đó. Lễ cưới diễn ra dưới mân tấp. Tụi mình ngồi từ xa và theo dõi toàn bộ nghi lễ. Đầu tiên là Jamela, cô dâu chú rể trao vòng hoa cho nhau, tượng trưng rằng họ đã chồng nhau. Sau đó là Kanyadan, khi bố cô dâu trao gửi trách nhiệm chăm sóc con gái cho chú rể. Tiếp theo là Havan, tốt lửa thiêng để tưởng nhớ tổ tiên và cầu phúc được các vị thần. Cuối cùng, hai người thực hiện 7 lời thề và đi 7 vòng quanh lửa thiêng. Mỗi vòng là một lời hứa dành cho nhau. Sau đó là rất nhiều lời chúc phúc từ gia đình và bạn bè. Sau lễ là phần chụp hình chung. Rồi đến ăn trưa, khu buffet rất lớn, mình còn thấy người ta làm nan tại chỗ nữa. Đến lúc này nhiều người tưởng là đám cưới xong rồi, nhưng bất ngờ là cô dâu chú rể lại xuất hiện thêm lần nữa trên một chiếc xe ô tô rất hoành tráng. Tụi mình suýt bỏ lửa đoạn này vì nhiều khách đã ra về. Đúng kiểu Palestine. Sau đó là nghi lễ Griha Pravesh khi cô dâu bước vào nhà chú rể lần đầu. Nghi lễ này tượng trưng cho việc chào đón cô dâu như nữ thần, mang lại thịnh vượng và may mắn. Sau đó họ còn chơi trò tìm nhẫn trong bát. Ai tìm được trước thì được coi là nóc nhà. Cô dâu thắng và dù không thắng thì Cô ấy vẫn là nóc nhà thôi. Sau đó Claire còn được tặng một bức tranh có hình các vị thần và cô ấy đặt một dấu tích ca chấm đỏ lên trán các vị thần như một cách thể hiện sự tôn kính. Vậy là kết thúc một đám cưới Ấn Độ kéo dài 3 ngày. Tụi mình không thể tưởng tượng được nó hoành tráng cỡ nào cho đến khi tự mình trải nghiệm. Khác với đám cưới Đài Loan và Việt Nam, thường tập trung vào một bữa tiệc chính. Đám cưới Ấn Độ thì trải dài nhiều ngày, nhiều lớp nghi thức và hoạt động. Mỗi ngày hoàn toàn có thể trở thành một đám cưới riêng. Một điểm nữa là mình cực kỳ ấn tượng, đó là mức độ tham gia của cả gia đình. Ai cũng nhảy, ai cũng giúp, ai cũng ăn mặc rất đẹp và tham gia cực kỳ nhiệt tình. Và tụi mình phải nói thêm, gia đình chú rể chăm sóc tụi mình cực kỳ chu đáo, lo khách sạn, đưa đón, có quà chào mừng, quà mang về, thậm chí còn chuẩn bị snack tại sân bay. Làm tụi mình cảm giác như tụi mình không phải là khách mà là người nhà. Sau trải nghiệm này, tụi mình rất ngưỡng mộ các người Ấn giữ gìn truyền thống, từ trang phục, nghi lễ, âm nhạc, cho đến năng lượng của cả đám cưới. Nếu bạn biết thêm truyền thống cưới nào của Ấn Độ thì comment cho tụi mình biết nha. Tụi mình rất là tò mò luôn. Còn bây giờ thì bye bye. Bye bye. Ok, giờ tới phần Indian Dance 101.
Mỗi động tác này tụi mình từ tắt lên nha. Thay bóng đèn, Hai bóng đèn, giặt quần áo. giặt quần áo. Nếu bạn nghĩ ra tên nào vui hơn thì comment cho tụi mình biết nha. Bye bye. Bye.